Mình xin bình luận về chủ đề Roma hòa 1-1 với Juventus, nguy cơ cho chủ nhà. Trận cầu tâm điểm vòng 35 giải vô địch quốc gia Italia giữa Roma và Juventus đã kết thúc với bất phân thắng bại với tỷ số 1-1. Với kết quả này thì Juve tiếp tục đảm bảo vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng. Nhưng với Roma, đoàn quân của huấn luyện viên Rossi đối diện nguy cơ mất suất tham dự Champions League. Bàn thắng được ghi bởi cầu thủ của hai bên Roma đó là Lukaku ghi vào phút thứ 15 và Juventus được ghi bởi Bremer vào phút thứ 31. Đây là màn so tài giữa hai đội cạnh tranh tấm vé dự Champions League mùa giải tới. Juventus hiện đứng thứ 3 trên bảng xếp hạng với cách biệt 6 điểm nhiều hơn Roma đang đứng thứ 5. Một chiến thắng trên sân Olimpico sẽ đảm bảo rằng chắc chắn có tấm vé dự đấu trường danh giá nhất châu Âu, trong khi Roma hiểu rằng một chiến thắng mới giúp họ tiếp tục duy trì vị trí cuối cùng trong nhóm danh dự Champions League trước sự đeo bám của Atalanta phía sau. Với quyết tâm tìm kiếm chiến thắng, hai đội đều chủ động nhập cuộc rất nhanh sau tiếng còi khai cuộc. Chelsea sớm có đường truyền thuận lợi để Vlahovic dứt điểm đi chệch khung thành Roma trong gang tấc, nhưng đội chủ nhà thậm chí còn tiến gần hơn bàn thắng khi đối cuối đánh đầu của Christensen không lâu sau đó đã bị dội sáng ngang. Áp lực kéo dài của Roma đã được đền đáp vào phút thứ 15 của trận đấu. Paulo Dybala thoát xuống đáy biên và có đường trả ngược bóng cho Cristante. Cú sút của cầu thủ Gatti cản phá nhưng bóng tìm đến đúng vị trí của Lukaku để cầu thủ người Bỉ dứt điểm dễ dàng và khung thành bỏ trống. Và 4 phút sau đó, Lukaku đã có cơ hội nhân đôi cách biệt, nhưng cú đánh đầu của anh đi trượt cột dọc. Những nỗ lực của Juventus sau bàn thua là không nhiều, nhưng họ vẫn biết cách để có được bàn gỡ. Phút 31, Chelsea có tình huống đi bóng lắt léo, loại bỏ hậu vệ chủ nhà và thực hiện đường tạt bóng như đặt để trung vệ Bremer bật cao đánh đầu, đâm thẳng vào góc gần đánh bại thủ môn Sliva, cân bằng tỷ số trận đấu. Và sau bàn gỡ này thì những phút cuối hiệp thi đấu vẫn diễn ra khá hấp dẫn. Dybala có 2 quả đá phạt bay vọt sáng ngang và Locatelli gật đầu chệch khung thành chủ nhà sau được kiến tạo của MC Kenny. Và bắt đầu hiệp 2 thì Chelsea tưởng như đã ghi tên mình lên bảng điện tử khi cú dứt điểm bằng chân trái của anh đã tìm đúng cột dọc và bật ra ngoài thật đáng tiếc. Ngoài tình huống bỏ lỡ đáng tiếc này của Chelsea thì những phút tiếp theo chứng kiến rất nhiều pha bóng nguy hiểm được cầu thủ hai bên tạo ra nhưng không thể có thêm được bàn thắng. Chelsea và Rabiot bên phía Juventus hay Lorenzo và Christensen của Roma đều tiến rất sát đến bàn thắng nhưng lại bất lực trước hai thủ môn, và kết quả 1-1 đã được giữ nguyên đến hết trận. Với kết quả này thì Juventus đã đảm bảo vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng với 66 điểm, nhiều hơn vị trí của Roma 6 điểm khi mùa giải chỉ còn